Chào mừng các bạn đến với xem phim không cần não. Đêm động phòng, việc đầu tiên ta làm chính là tự tay đẩy phu quân về phía người trong lòng của hắn, chỉ vì hắn nói cả đời này chỉ yêu Tống Di Nương, bảo ta thân chính thất phải ăn phận thủ thường, chớ cản trở. Hắn sợ ta ức hiếp tiểu thiếp, ta lại càng sợ tiểu thiếp cậy sủng ái lấn át chính thê. Phu quân gọi Tống Di Nương đến, ba người lập tức định ra 3 điều 4 quy củ. Tiểu thiếp vĩnh viễn không được vào viện của ta, hắn suốt đời đừng mong động đến ta, chuyện nối dõi tự hắn lo. Hắn cười lạnh ký tên, suốt 3 năm chẳng đặt chân đến chính viện của ta một bước, ta tưởng cả đời này cũng chỉ như vậy. Nước sông không phạm nước giếng, ai ngờ 3 năm sau, hắn lại đỏ mắt quỳ trước mặt ta, cầu xin ta viên phòng cùng hắn. Ta thản nhiên nói, hòa ly đi. Triệu Doãn Chu ngây người một lúc, thực không dám tin vào điều vừa nghe. Nàng nói gì vậy? Ta lấy ra một tờ hòa ly thư đã chuẩn bị sẵn, thái độ thản nhiên, ký tên đi. Trên giấy đã ký sẵn tên của ta, chính là ngày động phòng hoa chúc đó. Sau khi họ rời đi, ta là người có cá tính, không lý do gì bị người khác ức hiếp như vậy mà còn nhẫn nhịn nỗi uất ức này. Nhưng sau khi viết xong hòa ly thư, cơn lửa giận trong lòng cũng từ từ nguội xuống. Hòa ly quả thực rất sảng khoái, nhưng sau khi hòa ly thì sao? Ta biết phải làm sao đây. Phụ mẫu vốn chẳng coi trọng ta, nếu ta thực sự hòa ly về nhà mẹ đẻ, họ lập tức sẽ áp giải ta trở lại Triệu gia. Khi ấy ta càng thêm mất mặt, ngay chút cốt khí cuối cùng cũng bị Triệu Doãn Chu coi thường. Ta yên lặng ký tên mình lên hòa ly thư, cất kỹ tờ hòa ly thư, chọn cách nhẫn nhịn. Ta dành 3 năm trời sắp xếp ổn thỏa mọi thứ trong tay, mãi đến hôm nay mới có tư cách đề cập hòa ly với Triệu Doãn Chu, đưa tờ hòa ly thư mỏng manh ấy vào tay Triệu Doãn Chu. Trang giấy đã ngả vàng từ lâu, là minh chứng cho 3 năm tháng u ám. Triệu Doãn Chu đưa tay cầm lấy, ngón tay khẽ run, ánh mắt trầm xuống. Hắn thoáng nghi hoặc cất lời, nàng vẫn còn giận chuyện 3 năm trước sao? Đêm đại hôn 3 năm trước, Triệu Doãn Chu tuyệt nhiên không vén khăn voan đỏ, mà cách tấm khăn nói với ta, hắn đã sớm có người trong lòng, chính là tiểu thiếp đã được rước vào nhà từ trước. Hắn khen tiểu thiếp ấy ngoan ngoãn, đáng yêu, là người phụ nữ lương thiện nhất. Hắn mong ta tiếp nhận tiểu thiếp này, đừng lấy uy thế chính thất phu nhân mà chèn ép người ta, nếu không tự mình chuốc lấy phiền phức. Lời hắn rất nặng nề, cứ như ta là kẻ ác bá. Lòng ta bùng lên cơn giận không tên. Ta một tay giật phăng tấm vải đỏ, hai mắt nảy lửa trừng trừng nhìn hắn, lại phát hiện trong mắt hắn thoáng nét kinh diễm. Nhưng hắn lập tức xa sầm mặt, lạnh lùng hỏi, cô đã nghe hiểu chưa? Hốc mắt ta cay xót, tức giận ấm ức đủ thứ cảm xúc ùa lên, suýt chút nữa khiến ta rơi lệ ngay tại chỗ. Ta mạnh mẽ hít sâu một hơi, kìm nước mắt trở vào, lớn tiếng chất vấn. Lúc cầu thân không hề nghe nói hắn đã nạp thiếp. Ánh mắt hắn sắc lạnh, giọng điệu vô cùng quả quyết. Đã từng nói qua, lòng ta trầm xuống, nếu như nhà hắn từng đề cập thì người dâu ta chỉ có thể là cha mẹ. Thảo nào trong lúc chuẩn bị thành hôn, họ không cho phép ta ra ngoài, nói nhà họ Triệu lắm quy củ, ta mà trước hôn lễ chạy lung tung bên ngoài sẽ rước lời gièm pha, dù có ra ngoài cũng sai hai nha hoàn kề cận, bắt ta đi sớm về sớm. Lúc ấy ta tưởng là trèo cao mối hôn sự nhà họ Triệu, nên họ mới hết sức cẩn trọng, sợ kẻ khác giở trò xấu. Bây giờ ta mới vỡ lẽ, là sợ ta dò la biết rõ Triệu Doãn Chu có người yêu trong lòng thì sẽ không chịu gả nữa. Cũng chẳng trách danh gia vọng tộc nhà họ Triệu lại có thể chọn chúng kẻ một nha đầu xuất thân từ gia đình nhỏ bé bình thường. Ta lập tức ngước mặt lên, ánh mắt kiên định nhìn thẳng vào Triệu Doãn Chu. Triệu Doãn Chu, ta không biết ngươi có người trong lòng, nếu sớm biết đã không gả cho ngươi, nay đã thành thân với ngươi, ta vốn định cùng ngươi sống cho tốt. Ngươi muốn cương chiều tiểu thiếp mà chèn ép ta tuyệt đối không đồng ý. Có bản lĩnh thì ngươi ra trước mặt phụ mẫu mà nói, nếu phụ mẫu cũng đồng ý cho ngươi làm vậy, vậy thì ta sẽ nghe theo ngươi. Ta không lùi một tấc, nếu hôm nay ta chịu thua, thì ngày sau cuộc sống của ta ắt càng khổ sở. Triệu Doãn Chu sắc mặt tái xanh, đôi môi lạnh băng vì thịnh nộ. Mãi sau ta mới thấu rõ, Triệu Doãn Chu hoàn toàn không thuyết phục nổi cha mẹ của mình, không thể cưới cô gái phong trần Tống Lan Chân làm chính thê, nên mới bất đắc dĩ nạp cô ta làm thiếp. Việc cưới thê tử là do phụ mẫu thúc ép, hắn không làm gì được phụ mẫu, thấy ta dễ bắt nạt nên mới cố ý ra oai với ta. Hắn mặt lạnh tanh nói, thật không ngờ tâm cơ của ngươi sâu như vậy. Ngươi rõ ràng biết phụ mẫu ta không đồng ý, thật uổng ta và Lan thị còn tưởng có thể cùng ngươi thương lượng tử tế. Lòng ta càng thêm lạnh buốt, nếu một người ngay từ đầu đã coi ngươi là kẻ đại gian đại ác, thì sau này bất kể ngươi làm gì, trong mắt hắn cũng đều là sai trái. Ta nghĩ vậy thì thôi vậy, đã là hắn muốn đoạn tuyệt tình phu thê thì cứ dứt cho thật sạch sẽ. Ta đã cho hắn một con đường khác, nếu đã vậy thì gọi vị Tống Di Nương đó đến đây, chúng ta cùng thương lượng cho rõ ràng. Hắn sợ ta ỷ vào thân phận đại phu nhân mà ức hiếp Tống Di Nương, nhưng ta lại càng sợ vị tiểu thiếp này cậy có hắn sủng ái mà đến khi dễ ta. Lan Chân tuyệt đối không phải loại người đó. Triệu Doãn Chu lập tức phủ nhận. Ta cười lạnh nói, cái ta sợ chính là hắn căn bản không hề nói lý lẽ. Triệu Doãn Chu sa sầm nét mặt, sao cô cứ nhất quyết phải nghĩ xấu cho người khác? Ta nghiêm giọng nói, ta hỏi hắn, nếu như Tống Di Nương ở trong viện của ta mà bị ngã, ý niệm đầu tiên trong lòng hắn sẽ cho rằng đó là lỗi của ai? Triệu Doãn Chu, ngươi có dám nói ra lời thật lòng của mình không? Ta đã mệt mỏi cả một ngày, chưa ăn được gì, đầu đau dữ dội, nói chuyện đương nhiên cũng chẳng khách khí. Ánh mắt Triệu Doãn Chu càng thêm u ám, hồi lâu không hề lên tiếng. Có lẽ hắn ta cũng đã nghĩ thông suốt rồi. Hắn ta sẽ thiên vị Tống Lan Chân chứ không phải là thiên vị ta. Hắn ta căn bản không phải là một vị quan gia biết nói. Vậy thì đừng có trách ta không có nỗi lo âu này. Hắn ta quát lớn với đám người hầu, đi gọi Tống Di Nương. Ta lần đầu tiên nhìn thấy Tống Di Nương, đó là một mỹ nhân xinh đẹp với dáng vẻ yêu kiều, dung mạo xuất chúng, khí chất thoát tục, lúc xài bước toát lên một vẻ phong tình ủy mị. Đôi mắt long lanh như nước của ta thoạt tiên xa lạ lướt qua ta, rồi sau đó dừng lại trên người Triệu Doãn Chu, lập tức biến thành niềm vui sâu sắc. Cung kính thi lễ với ta, phu nhân. Triệu Doãn Chu che chắn bảo lại đây bên ta. Tống Di Nương liếc nhìn ta một cái, nấp ra phía sau lưng hắn ta. Hai người họ như thể kẻ bảo vệ và người được bảo vệ. Ta đứng đối diện ngay trước mặt bọn họ, trở thành kẻ ác bá trong mắt họ. Thật uổng công vừa rồi hắn ta còn cắn ngược, coi hắn ta như một kẻ đại gia. Ta hít một hơi thật sâu, chuẩn bị mau chóng kết thúc.
Đã mọi người đều có mặt đông đủ, vậy hãy nói rõ ràng mọi chuyện. Việc ngươi đề nghị, ta đã đồng ý. Ta sẽ không mang thân phận chính thất phu nhân để ức hiếp Tống Di Nương. Ánh mắt Tống Di Nương lộ vẻ vui mừng, sắc mặt Triệu Doãn Chu cũng dịu đi đôi chút. Cô nghĩ thông suốt được là tốt. Hắn lạnh nhạt nói, ta đưa Lan Chăn về trước. Hắn đứng dậy định rời đi, ta gọi hắn dừng lại. Khoan đã, lời ta còn chưa nói hết. Ta có 3 điều kiện. Thứ nhất, Tống Di Nương từ nay về sau không được bước vào đại viện của ta nửa bước. Nếu cô ta cứ xông vào, bất kể trong viện này xảy ra chuyện gì đều là lỗi của chính cô ta. Tương tự như vậy, ta cũng tuyệt đối không bước vào viện của cô ta nửa bước. Nếu ta bước vào, đó là lỗi của ta, mọi hậu quả đều do ta gánh vác. Thứ hai, phu quân rất yêu Tống Di Nương, cố tình trong đêm tân hôn ra đòn cảnh cáo ta, hẳn là tình nguyện vì Tống Di Nương mà giữ mình như ngọc. Vậy từ nay về sau, chúng ta đối xử khách sáo với nhau, có danh phận phu thê, nhưng tuyệt đối không có chuyện phu thê thật sự. Thứ ba, khi công bà hỏi đến chuyện con cái, xin phu quân tự mình đứng ra gánh vác, còn việc bị cớ thế nào là việc của phu quân. Dù ngươi có nói với công bà chuyện hôm nay, ta cũng tuyệt không oán trách, nhưng nếu ta vì thế mà bị công bà trừng phạt, thì cũng là lỗi của ngươi. Ngươi phải bồi thường cho ta. Lời này vừa dứt, bốn phía im phăng phắc. Trán Triệu Doãn Chu nổi đầy gân xanh, sắc mặt khó coi vô cùng. Tống Di Nương thoáng sững sờ, trên mặt thoáng vẻ vui mừng. Cô ta níu tay áo Triệu Doãn Chu khẽ lắc, không lên tiếng cầu xin. Ta cầm bút lên, nhanh chóng viết 2 bản khế ước, ký tên mình thật lớn, rồi đưa bút cho Triệu Doãn Chu. Ánh mắt hắn lạnh băng, tựa xương già tháng chạp. Hắn lạnh lùng nói, cô đừng có hối hận. Ta tuyệt không hối hận. Ta dứt khoát đáp. Hắn cầm lấy bút, động tác nhanh gọn ký tên mình, rồi ném bút đi. Mực đen đặc, để lại một vết đen trên bàn. 3 năm đã qua, ta không hề hối hận, nhưng hắn lại hối hận. Đừng tự mình ở đây đa tình. Ngươi trong lòng ta chẳng quan trọng chút nào. Ta muốn hòa ly, vì ta đáng lẽ đã phải đi từ lâu, chỉ là cố gắng chịu đựng đến hôm nay, ta mới có đủ tự tin để tự mình sinh sống sau khi rời đi. Triệu Doãn Chu hồi lâu không nói lời nào, hắn ngẩng đầu lên, giọng nói rất chân thành hỏi, ta hiểu 3 năm qua ta đã bạc đãi nàng, nhưng nàng ở trong nhà ta lẽ nào không thoải mái ư? Ta ở Triệu gia 3 năm nay, lấy lương tâm mà nói, vẫn coi là không tệ lắm. Công bà giảng đạo lý, họ hiểu. Triệu Doãn Chu không chịu cùng ta chung phòng, thì dạy dỗ Triệu Doãn Chu một trận ra trò, và đưa Triệu Doãn Chu đến phòng của ta, để ta hầu hạ, mong rằng có thể vun đắp chút tình cảm. Lúc ấy, trong lòng ta thật ra có phần bội phục Triệu Doãn Chu, dẫu sao người ta nói một là một, không liên lụy đến ta, còn có thể vì Tống Di Nương mà làm đến mức này, cũng coi như là một kẻ si tình. Ta không muốn trái ý công bà, khiến công bà sinh lòng oán hận với ta, dẫn đến những ngày ở Triệu gia của ta càng khó chịu đựng hơn, nên cũng không nâng Triệu Doãn Chu ra ngoài. Ta sai nha đầu múc nước, hầu hạ Triệu Doãn Chu tắm rửa bôi thuốc, nhưng Tống Di Nương lại quỳ ngoài cổng viện của ta. Cô ta nước mắt lã chã, một câu cũng không nói, chỉ dập đầu, dập đến trán chảy máu. Ta bước ra ngoài, lại lùng nói, hiện giờ y đang hôn mê, đợi y tỉnh lại, ta sẽ sai người khiêng y về viện của ngươi. Tống Di Nương ngước khuôn mặt nhỏ nhắn tái nhợt lên, miễn cưỡng nặn ra một nụ cười. Ta đương nhiên tin phu nhân, chỉ là không biết phu quân có tin không. Nàng bỗng dập đầu thật mạnh trước mặt ta, rồi thét lên kinh hãi, ôm lấy bụng, thân mình ngã nghiêng sang một bên, dưới váy chảy ra một mảng đỏ. Nàng sảy thai rồi, hơn nữa lại ở ngay ngoài cổng viện của ta. Đó là lần đầu tiên trong đời ta gặp phải chuyện này. Ta thực sự nghĩ mãi không có kẻ vì muốn vu oan hãm hại người khác mà dám dùng chính con mình làm đạo cụ. Ta sai người đưa Tống Di Nương về viện của nàng, mời đại phu đến khám cho y, còn mình thì đợi bên ngoài. Cha mẹ chồng đã đến, thấy dáng vẻ ta như vậy, có chút thất vọng. Nó đã ra nông nỗi này rồi, con còn đứng bên ngoài, cũng không biết đường vào trong nhìn một cái. Ta thoáng do dự, nhưng rồi vẫn đi theo vào. Nghe đại phu nói Tống Di Nương vì quỳ lâu nên mới sảy thai. Tống Di Nương ấm ức nơi khóe mắt rưng rưng. Nha hoàn của bà ta phẫn nộ nói, là quy củ do phu nhân định ra, không cho Di Nương đặt chân vào viện của công tử nửa bước. Di Nương nhớ mong công tử, mới bất đắc dĩ phải quỳ ngoài cửa viện phu nhân cầu xin. Công bà quay đầu lại, trừng mắt giận dữ nhìn ta. Tống Di Nương nơi khóe miệng nhanh như chớp thoáng qua một tia cười, lập lại biến thành dịu dàng đáng thương. Công bà phạt ta đi quỳ từ đường. Ta tiến vào từ đường bên trong, căn bản là không hề quỳ, mà là nằm bò trên mặt bàn ngủ suốt cả đêm. Từ đường bên trong rét lạnh, hàn khí bức người dữ dội. Ta đã suy thấu một đạo lý, công bà có tốt thế nào, xét cho cùng vẫn là cha mẹ ruột của Triệu Doãn Chu, chỉ biết nghĩ cho lợi ích của Triệu gia. Nếu ta có chạm đến lợi ích của Triệu gia, bọn họ mặc kệ ta có phải bị oan uổng hay không. Từ đường sau khi ra ngoài, Tống Di Nương được nha hoàn đỡ đang đợi ở bên ngoài. Cô ta nhằm ta lộ ra nụ cười dịu dàng, phu nhân có quy củ không giữ cũng được. Dù sao ban đầu cũng chẳng phải nhân vật lớn nào định ra. Nghe nói xuất thân của phu nhân cũng chỉ hơn ta có được cha mẹ ruột mà thôi, nhưng có vài cha mẹ ruột có chẳng bằng không, trái lại còn là gánh nặng hãm hại con ruột. Phu nhân, đầu gối chắc đau lắm phải không? Ngươi phải dưỡng thương cho tốt. À, ta đắc ý bỏ đi, trước khi đi còn nháy mắt với ta. Đa tạ phu nhân, từ nay về sau, phu quân tốt nhất thế gian này sẽ thuộc về một mình ta. Cú sảy thai khiến công bà sinh lòng ái náy với còn sinh ra oán hận với ta, khiến Triệu Doãn Chu càng thêm xót xa cho càng thêm chán ghét ta. Chỉ một lần sảy thai mà đổi được bao nhiêu lợi ích, thật là hời. Chỉ tiếc là quên mất một điều, ta là kẻ có tính khí. Lúc đầu ta lập ra 3 điều quy củ, là thật tâm muốn nước sông không phạm nước giếng. Vậy mà cô ta không chỉ thì khai chiến thôi, có những thứ chó móa phải đánh cho phục một lần, chúng mới biết ai là kẻ không thể động vào. Ta đến chỗ công bà trước, giải thích việc ta không cho Tống Di Nương vào viện chính là sợ gây ra rắc rối gì trong viện của ta, để rồi phu quân lại đổ lên đầu ta. Ta không đến viện của cũng vì lý do này.
Ta và phu quân vốn chẳng có tình cảm gì, sợ càng dày vò thì càng nhạt thêm. Con thực sự không hề hay biết Tống Di Nương đang mang thai. Có lẽ chính Tống Di Nương cũng chẳng biết. Nếu nàng ấy biết, chắc hẳn sẽ không đến trước viện con mà dập đầu. Nha hoàn thấy nàng quỳ xuống đã vội chạy vào phòng gọi con. Lúc con bước ra ngoài, nàng dập đầu chưa tới 10 cái. Thật không ngờ thân thể nàng lại yếu ớt đến vậy. Cứ thế mà sảy thai. Nghe nói những kẻ nuôi ca kỹ, để thân mình các cô nương mềm mại yếu ớt, thường dùng rất nhiều thuốc ngâm thân thể. Cũng không biết có phải do nguyên nhân này không. Nhi Thức tuyệt đối không dám chối bỏ trách nhiệm, chỉ là thấy sự việc này quá đỗi kỳ lạ, không dám cam chịu mang tiếng oan, để phu quân cùng cha mẹ sinh hiềm khích với con. Kính xin cha mẹ thấu hiểu cho. Sắc mặt công bà càng lúc càng khó coi, rồi thở dài một tiếng não nề. Xem ra cũng là người không có phúc phận. Con hãy chăm sóc Doãn Chu cho tốt, chỉ cần các con mau chóng sinh hạ quý tử, sau này toàn bộ gia nghiệp này đều thuộc về các con. Họ thật sự nghĩ như vậy. Khuôn mẫu cũ kỹ truyền thống, tự cho mình thanh cao, chuyện duy nhất khiến ra môn hổ thẹn nhất chính là Triệu Doãn Chu nạp một kẻ phong trần làm hiếp. Họ nóng lòng mong chờ đại phu nhân thân thế trong sạch, hạ sinh con trai trưởng. Nếu ngày đại hôn, Triệu Doãn Chu cho ta chút tôn trọng tối thiểu, có lẽ ta đã chọn con đường này, có công bà chỗ dựa, cuộc sống hẳn sẽ không đến nỗi thế thảm. Chỉ tiếc ngay từ đầu đã sai lầm. Ta với Triệu Doãn Chu kiếp này đã định là không thể thành đôi. Huống chi ta cũng biết cách gièm pha sau lưng, ai lại đi đếm xem Tống Lan Chân dập đầu bao nhiêu cái chứ. Còn không phải ta muốn nói sao thì nàng ta có phải khó sinh nở không, ai mà biết rõ được. Dù sao nàng ta cũng tự mình giày vò đến sẩy thai, thì đừng trách người đời nghĩ như vậy. Còn việc có phải nàng ta giở trò không, trên đời này chẳng ai là kẻ ngốc. Nàng ta tự làm mất hài nhi, chẳng lẽ tưởng ai cũng như Triệu Doãn Chu chiều chuộng nàng ta? Sẽ có kẻ cho rằng nàng ta là kẻ sinh sự gây phiền. Ta trở về chính viện, Triệu Doãn Chu đã tỉnh, nghe nói Tống Lan Chân sẩy thai, hắn liền ném tách trà về phía ta. Cô thật độc địa. Ta nhẹ nhàng né tránh, tách trà rơi xuống đất phát ra tiếng vỡ chát chúa của đồ sứ. Ta nhìn khắp nơi, mảnh vỡ văng tứ tung, thản nhiên nói: nếu ngươi còn làm ầm lên như vậy, ta sẽ ném ngươi sang chỗ Tống Di Nương. Đúng lúc ấy cũng chẳng cần ở cữ, có thể hầu hạ ngươi thật tốt. Triệu Doãn Chu nhìn ta chằm chằm như thể hoàn toàn không quen biết ta, mặt hắn sa sầm như nước, ánh mắt đầy thất vọng và phẫn nộ. Cái đồ phụ nhân như ngươi đúng là không có lương tâm. Sai, ta có lương tâm, chỉ là bọn họ không xứng đáng nhận lòng thành của ta. Triệu Doãn Chu dọn vào chính viện của ta để dưỡng thương, hắn không chịu để nô tỳ hầu hạ, cố ý sai ta làm việc cho hắn. Hắn cười nhạt nói: đây chẳng phải là điều cô muốn sao? Ta nghĩ đã quá nể mặt hắn rồi. Ta lẳng lặng ngồi uống trà đọc sách, rồi đuổi hết đám nha đầu ra ngoài, mặc kệ hắn ở đó la hét om sòm, đợi đến khi hắn tức giận ném hết gối trên giường xuống dưới đất, ta mới cười khẩy một tiếng: ngươi nói đúng, ta chỉ mong vết thương của ngươi lành chậm một chút thôi, để ngươi cứ phải ở mãi trong phòng ta. Khi ấy, Tống Lan Chân lại phải quỳ ngoài cửa viện ta dập đầu: van xin ta thả ngươi ra. Chẳng hay lần này cô ta có lại động thai mà hỏng mất không? Mặt Triệu Doãn Chu tức đến đỏ bừng. Độc phụ. Ta lời chẳng thèm đôi cọ cũng không cho phép ai đi nhặt cái gối hắn ném dưới đất. Suốt đêm ấy hắn ngủ mà đến một cái gối cũng không có. Hắn tức giận muốn chở mình, lại chẳng may đụng phải vết thương, phát ra từng tiếng suýt xoa. Thật là nực cười. Ta cả đêm ngon giấc, về sau hắn liền ngoan ngoãn, nửa câu cùng ta cũng chẳng thèm nói, cũng không còn sai ta làm việc nữa, chỉ mong chóng lành vết thương để lập tức rời đi. 7 ngày sau, Tống Lan Chân không nhịn nổi nữa, cô ta đến đón Triệu Doãn Chu. Cô ta đứng trước cửa viện, nhìn chằm chằm vào bậc cửa của ta: tỷ tỷ, muội vào đây. Một bước đã bước vào trong. Ngay khoảnh khắc cô ta bước qua cửa, đám bà tử hai bên liền lập tức khép chặt cổng lớn. Nốt nha hoàn của cô ta ở bên ngoài, còn ta tung một cước đạp thẳng vào mông cô ta. Hai đầu gối cô ta nện mạnh xuống nền đất, cô ta ngã vật ra nền đá xanh, miệng kêu thảm thiết đau đớn, ngoảnh đầu lại nhìn ta với vẻ không thể tin nổi: phu nhân. Lý Tố Nghi, ngươi điên rồi sao? Triệu Doãn Chu tập tễnh bước ra. Thấy cảnh tượng này, mặt hắn xanh mét, lớn tiếng quát mắng. Ta vỗ tay một cái, lập tức có nha hoàn rũ tung một bộ y phục ra. Tống Lan Chân lập tức biến sắc mặt, môi nàng run rẩy. Đây là bộ y phục Tống Lan Chân đã mặc hôm sảy thai. Nàng ta bảo nha hoàn đem bộ y phục này đi xử lý, nhưng vải y phục đó rất tốt. Con nha hoàn nhỏ không nỡ, bèn định giặt sạch giữ lại để tự mình mặc. Người của ta đã giữ lấy bộ y phục lúc nàng ta đang giặt, mang đi cho một đại phu khác xem xét. Vết dính trên bộ y phục đó vốn dĩ là máu gà, hoàn toàn không phải máu người. Tống Di Nương, ta lạnh lùng nói: đây là y phục ngươi đã mặc hôm sảy thai. Vết dính trên y phục này rốt cuộc là máu gà hay máu người? Lời của đại phu bên ngươi nói không tính, ta sẽ phái người đi mời 10 vị đại phu từ các hiệu thuốc khác nhau tới, để bọn họ phân biệt xem rốt cuộc là máu gà hay máu người. Tống Lan Chân mặt nhỏ trắng bệch, ánh mắt bất an lại cầu khẩn nhìn về phía Triệu Doãn Chu. Triệu Doãn Chu rũ vai xuống, ánh mắt lạnh băng nhìn chằm chằm Tống Lan Chân. Đây là người hắn từng yêu sâu đậm, hắn vì cô ấy đã từng chống đỡ mọi áp lực, nhưng nay cũng chính cô ấy đã phạm sai lầm. Ánh mắt chột dạ của cô ta, hắn liếc một cái liền nhìn ra. Hắn đối diện với ta, không còn chút tự tin hay lòng tự tôn nào nữa. Hắn mở miệng nói: đủ rồi. Ta lạnh lùng nói: 1000 lượng. Triệu Doãn Chu nhìn ta chằm chằm, dường như không thể tin vào tai mình. Sau đó hắn phát ra một tiếng cười lạnh: được, ta biết hắn coi thường ta. Sinh lễ Triệu gia đưa đến nhà ta, cha mẹ ta đã khấu trừ quá nửa, cho ca ca tiêu xài. Những thứ cho ta đều là đồ kém chất lượng, bên ngoài đẹp đẽ, trong tay ta thật ra chẳng có chút tiền dư giả nào. Đây cũng là lý do vì sao ta phát hiện Tống Lan Chân mua chuộc đại phục hãm hại ta, nhưng vẫn cứng rắn nhẫn nhịn nuốt giận, giao Tống Lan Chân vào tay công bà.
chỉ càng khiến Triệu Doãn Chu và Tống Lan Chân đứng về cùng một phe. Nhưng giao cho Triệu Doãn Chu, ta lại có thể nhận được số bạc thực sự. Tuy nhiên ta còn có thể châm ngòi ly bọn họ khó sống yên ổn, lòng ta sẽ được thư thái. Ta tiếp tục nói, trước hết đưa cho ta 500 lượng, số còn lại mỗi tháng đưa ta 100 lượng. Chia làm 5 tháng, giải quyết dứt điểm. Ta muốn chúng phải ghê tởm suốt 5 tháng, để mỗi khi móc tiền ra, chúng lại bị chuyện xấu xa này làm cho buồn. Tốt nhất mỗi lần đều vì chuyện này mà gây gổ một trận. Được. Triệu Doãn Chu đáp ứng, vốn dĩ hắn cũng không thể một lần rút từ chỗ số bạc lớn như vậy. Hắn cố chịu cơn, chậm rãi bước xuống, đỡ Tống Lan Chân dậy. Tống Lan Chân rưng rưng nước mắt, nũng nịu nói, phu quân, ta chỉ là quá sợ hãi. Ta sợ người thực sự có tình cảm với tỷ ấy. Phụ thân và mẫu thân cũng thiên vị tỷ tỷ. Ta thực sự quá sợ hãi. Triệu Doãn Chu hạ giọng nói, ta hiểu. Bọn họ dìu nhau rời đi. Ta nói, khoan đã. Triệu Doãn Chu lạnh lùng cất tiếng, cô lại muốn thế nào? Ta vừa lấy một cây gậy đã chuẩn bị sẵn từ trước, đập mạnh một cái vào xương đầu gối của Tống Lan Chân. Nàng ta phát ra một tiếng kêu thảm thiết, ôm đầu gối lăn ra đất, suýt kéo Triệu Doãn Chu ngã theo. Triệu Doãn Chu không thể tin nổi, trán nổi gân xanh giật giật. Lý Tố Nghi, hắn giận dữ quát, cô đừng tưởng ta không thể làm gì cô. Ta dù có hưu cô, ngươi lại có thể làm gì? Ta khẽ hừ một tiếng, chẳng hề bận tâm. Ngươi và ta từng giao ước 3 điều. Tuyệt đối không được đặt chân vào viện của ta. Nếu bước vào, mọi hậu quả tự gánh lấy. Ta đã vào viện của vu oan cho ta, cố ý không cho vào viện ta, nên mới phải quỳ ngoài cửa cầu xin ta. Công bà vì thế phạt ta quỳ từ đường. Ta nhận thua rồi, hôm nay xông vào viện của ta. Ta xử lý thế nào, cũng nên nhận mệnh. Ngươi hưu ta càng hay. Mọi người đều biết Triệu gia có một tiểu thiếp lợi hại. Ép đại phu nhân vừa thành thân chưa đầy 1 tháng, đã bị hưu về nhà. Cha mẹ vừa hay lại cưới cho ngươi một phu nhân thật lòng yêu ngươi. Cùng tiểu thiếp ngươi cưng chiều tranh giành ghen tuông. Tranh giành đến lúc đó ngươi sẽ vui vẻ thôi. Triệu Doãn Chu mặt tái xanh, hai tay siết chặt, tức giận trừng mắt nhìn ta. Tống Lan Chân níu lấy y phục của hắn, van xin, phu quân, thiếp không sao. Chúng ta đi thôi. Về sau thiếp không dám chọc giận tỷ tỷ nữa. Bọn họ dìu đỡ nhau, thật giống một đôi phu thê lâm nạn. Ta gọi giật Tống Lan Chân, Tống di nương. Quy củ của ta đã đặt ra, thì phải tuân thủ. Nếu ngươi dám phá hỏng quy củ, ta có rất nhiều cách. Nhét vào cho Triệu Doãn Chu thêm vài tiểu thiếp. Tống Lan Chân quay đầu nhìn ta, trong mắt không còn vẻ ôn nhu mà toàn là ngoan độc. Phu nhân đã nói, thiếp ghi nhớ rồi. Tức giận toàn thân run rẩy. Lúc đến đắc ý bao nhiêu, lúc đi chật vật bấy nhiêu. Ta nhìn bóng lưng bọn họ cười lạnh một tiếng, nhét cho gã nam nhân đó tiểu thiếp. Hắn không xứng. Ta tuyệt đối không để con gái nhà lành bị hắn tự ý trà đạp. Không phải ai cũng như ta có bản lĩnh bảo vệ chính mình. Trên đời này có rất nhiều cô nương ngốc nghếch bị đầy dẫy những cô nương ngốc nghếch họ bước vào hậu viện này sẽ chỉ bị giày vò mất nửa mạng. Còn Tống Lan Chân chính là một kẻ ngu xuẩn. Cô ta vốn dĩ có thể chẳng làm gì, an phận mà sống những ngày yên ổn. Nhưng cô ta cứ nhất quyết không chừa cho ta đường sống. Vậy thì đừng trách ta ép hắn vào tuyệt lộ. Từ đó về sau, Tống Lan Chân đã an phận hơn nhiều. Xương đầu gối của cô ta phải dưỡng trọn 1 tháng mới gượng gạo có thể bước xuống đất. Cô ta đã khắc cốt ghi tâm bài học này, không dám công khai chạy đến trước mặt ta lởn vởn nữa. Sau này cô ta nhận ra ta thực sự không có ý gì với Triệu Doãn Chu, thì chuyên tâm sống cuộc sống riêng của mình. Cùng Triệu Doãn Chu quấn quýt mạn nồng một thời gian, nhưng cô ta không hề hay biết giữa họ đã sớm có vết rạn. Giờ đây cô ta trong lòng không còn là cô nương đơn thuần lương thiện, bị trời cao trêu ngươi đáng thương nữa. Nhưng một khi không còn áp lực từ bên ngoài, mâu thuẫn bên trong của họ sẽ ngày càng lớn. Triệu Doãn Chu sai người đem 500 lượng bạc đến. Đây là khoản tiền đầu tiên ta kiếm được, trở thành vốn liếng để ta buôn bán, đủ cho ta từ tốn thử nghiệm và mắc lỗ, từ từ tích lũy kinh nghiệm. Ta theo mẹ chồng tham dự yến tiệc, kết giao nhân mạch, bỏ ra 3 năm thời gian, từng chút một gây dựng tiếng thơm trung thực hậu đạo, tiếng tốt chất phác lương thiện. Cũng thành đại phu nhân họ chịu được mọi người thương cảm. Nhiều người khuyên ta nên nghĩ thoáng ra. Nam nhân ấy mà, toàn cái đức hạnh đó, thơm thối gì cũng muốn nếm thử. Đợi hắn tỉnh ngộ, sẽ biết người tốt thế nào. Hay hết. Đừng hòng, ta nào muốn hắn quay đầu. Cứ thế nước sông không phạm nước giếng là tốt rồi. Ta cười mà nhận lòng tốt của người ta, rồi tặng người ta chút đồ nho nhỏ, nói rằng ta rất thích nàng, mong nàng lần sau lại đến. Người ta hớn hở bỏ đi. Ta chính là như vậy, công bằng với mỗi khách đến chỗ ta, và nhận hết thảy lòng thương hại của họ, khiến họ ở chỗ ta tìm thấy cảm giác ưu việt rằng mình sống cũng không tệ. Ta hầu hạ công bà, ăn nói làm việc cực kỳ cẩn trọng. Công bà thường than Triệu Doãn Chu có mắt như mù, có con dâu tốt thế mà không cần. Mỗi khi đến lúc ấy, ta lại thất vọng cúi đầu. Can công bà chớ xen vào chuyện của Triệu Doãn Chu và Tống Lan Chân. Người không có lúc nào ngàn ngày đều tốt, người ta đâu có lúc nào hoa cũng chẳng thể trăm ngày đều tươi thắm. Càng nhúng tay vào chuyện của họ, họ lại càng không cảm, ngược lại còn sinh lòng oán trách cha mẹ. Chi bằng cứ mặc kệ họ đi. Cha mẹ chồng khen ta rộng lượng khoan dung, kỳ thực là ta chẳng có lòng tốt gì. Cũng giống như tổ kiến vậy, ngày thường mỗi con kiến đều tự lo việc của mình, nhưng một khi có kẻ ném cả đàn kiến xuống nước, chúng sẽ lập tức túm tụm lại thành một khối để chống lại kẻ thù bên ngoài. Rối loạn trong nhà thường không phải vì ngoại địch, mà là từ bên trong tự sinh ra, và lại yêu nhau thì dễ, giữ chọn một đời mới khó. Nếu họ thực sự có thể yêu thương bên nhau trọn đời, ta trái lại rất khâm phục hắn. Chỉ tiếc rằng tình yêu của họ chỉ chống đỡ được 3 năm thì hoàn toàn tan vỡ. Ta nhìn Triệu Doãn Chu, điềm nhiên nói, 3 năm ở Triệu gia này quả thực ta sống rất tốt, nhưng đó là nhờ ơn cha mẹ, có liên quan gì đến ngươi? Triệu Doãn Chu ngước mắt lên, trong ánh mắt lộ ra một nỗi bi thương. Tố Nghi, đừng như vậy. Một đời rất dài,
Chúng ta còn rất nhiều thời gian để từ từ thấu hiểu nhau. Tờ hưu thư này ta nhất quyết không ký. Hắn dứt khoát đẩy tờ hưu thư ra, không đợi ta nói gì đã vội vã chạy đi. Ta thấy có chút phiền lòng, trước kia phiền lòng vì phải sống lay lắt ở Triệu gia thế nào, nay phiền lòng vì làm sao để Triệu Doãn Chu chịu hòa ly. Đời người có lẽ vốn dĩ như vậy, bất cứ lúc nào trước mặt cũng có cái bậc thềm chờ sẵn, căn bản chẳng có chuyện gì gọi là thuận buồm xuôi gió. Cũng không rõ Triệu Doãn Chu đã nói gì với công bà. Công bà bắt đầu tác hợp ta với Triệu Doãn Chu. Vốn dĩ ta phải cùng bà cùng đi dự yến tiệc của Vương lão phu nhân, Triệu Doãn Chu lại đứng đợi ta ở cổng. Hắn làm bộ văn nhã đưa tay ra định đỡ ta lên xe ngựa, mà ta trực tiếp làm ngơ bàn tay ấy, tự mình bước lên xe ngựa. Hắn không cưỡi ngựa mà theo vào trong xe, ngồi ngay đối diện ta. Ta nhìn ra phía ngoài xe người nói ồn ào, trong xe lại tĩnh lặng đến mức có thể ngửi thấy mùi hương trên người đối phương. Ta nhíu mày, nếu như đã chán ghét một người thì sẽ ghét lây cả mùi hương trên người hắn, cho dù đó vốn dĩ là mùi mộc hương rất dễ ngửi, nhưng vì là ở trên người này nên cũng theo đó mà bị chán ghét lây. Con người thực ra là loài rất thích liên lụy, chẳng thể chỉ dựa vào một điểm mà yêu thích một người, cũng chẳng thể cũng sẽ không chỉ vì một điều nhỏ nhặt mà. Triệu Doãn Chu chỉ vào một tòa tử lâu lớn ngoài kia nói: Trung thu năm ấy, muội chính là ở chỗ này đoán trúng đèn, một phen đoạt lấy chiếc đèn hoa lớn nhất, thật lợi hại. Đó là năm đầu tiên ta bước chân vào Triệu gia. Gặp dịp Trung thu, nhà nhà đều đang vui mừng chúc tụng. Công bà bảo ta cùng Triệu Doãn Chu ra ngoài dạo chơi. Đợi lúc chúng ta vừa ra khỏi cổng, Triệu Doãn Chu liền trực tiếp đi tìm Tống Lan Chân đã ra ngoài từ sớm. Hai người bọn họ tay trong tay cùng đi dạo hội hoa, không muốn đụng mặt người quen, bị người ta truy vấn sao không cùng Triệu Doãn Chu đi chơi, bèn dẫn theo nha đầu vào một tiệm bán y phục, thay một bộ nam trang, hơi hóa trang một chút, liền vui vẻ thảnh thơi đi dạo hội đèn. Khắp phố phường đều là trò chơi đoán chữ đố giành đèn lồng. Ta vừa đi vừa đoán, đem những chiếc đèn lồng giành được tiện tay tặng cho trẻ nhỏ bên đường. Đợi lúc đến trước tử lâu lớn nhất kia, bên ngoài đã sớm vây kín một vòng người. Ta đã sớm quên mất đèn đố khi ấy là gì, chỉ nhớ sau khi đoán ra câu đố, dẫn tới tiếng reo hò vang dội khắp nơi. Ta đem đèn lồng tiện tay nhét cho nha đầu, phát giác có một ánh mắt cứ nhìn chằm chằm vào ta. Ta quay đầu nhìn lại, thấy Triệu Doãn Chu và Tống Lan Chân. Nụ cười trên mặt Tống Lan Chân biến mất, kéo Triệu Doãn Chu, quay đầu bỏ đi. Triệu Doãn Chu đánh giá ta từ trên xuống dưới một lượt, hơi thất thần đi theo. Sau chuyện này không có gì xảy ra, không ai đi tố cáo, cũng không ai đến mắng ta, đây chẳng qua là một chuyện nhỏ nhặt, ta sớm đã ném ra sau đầu. Hắn lại cứ luôn nhíu. Triệu Doãn Chu nói tiếp: Ta chưa từng thấy nữ nhân giả nam mà lại có thể phóng khoáng như vậy. Nàng so với nam nhân còn giống hơn. Lúc đó thực ra ta đã thay đổi cách nhìn về nàng, chỉ là bản thân ta không nhận ra. Ta bỗng cảm nhận được nỗi bi ai như gà nói với vịt. Hắn tự cho là đang dốc lòng, nhưng ta chỉ thấy hắn ồn ào. Ta không lên tiếng. Trước khi xuống xe ngựa lạnh lùng nói với hắn: Nhưng cách nhìn của ta về ngươi chưa từng thay đổi. Ta đi sang phía nữ khách, hắn đợi ta vào rồi mới đi sang phía nam khách. Có người thấy Triệu Doãn Chu, bèn trêu ta: Chúc mừng ngươi, cuối cùng cũng đợi đến ngày nở hoa. Ta cười, sao có thể so với phu quân của tỷ. Nếu hắn có được một phần tinh ý của phu quân tỷ, ta sẽ tạ ơn trời đất. Có người khen Triệu Doãn Chu dung có tài hoa. Ta nói: So với phu quân nhà muội vẫn còn kém một chút, làm sao sánh được với phu quân tỷ là bậc văn nhã quân tử. Ta đem tất cả những kẻ khen Triệu Doãn Chu đều so với phu quân cùng nhi tử của bọn họ một lượt, nâng bọn họ lên tận trời cao, dìm Triệu Doãn Chu xuống tận bùn đen. Có kẻ khẽ huých ta: Mau đừng nói nữa, phu quân muội đang nhìn kìa. Ta khẽ cười một tiếng, chẳng qua chỉ nói lời thật lòng mà thôi. Trên đường trở về, Triệu Doãn Chu chẳng hề vui, hắn nhìn ta chằm chằm, ngữ khí trầm xuống, đem ta ra so đi so lại với người, dìm ta tới mức chẳng đáng một phân tiền, có đủ làm nàng hả dạ không? Ta nâng mắt lên, lặng lẽ nhìn thẳng hắn, vứt bỏ Tống Lan Chân chọn ta. Chẳng phải cũng là sau khi ngươi đong đếm rồi mới lựa chọn đó sao? Mặt Triệu Doãn Chu trắng bệch, suốt dọc đường chẳng ai nói câu nào. Lúc về đến nhà bước xuống xe, hắn đột ngột nắm chặt cổ tay ta, tựa như đã lấy hết dũng khí nói: Ta thừa nhận ta từng so sánh các nàng, ta từng thích sự dịu dàng nghe lời của Lan Chân. Nhưng sau này ta nhận ra sống như thế quá mỏi mệt, nàng ấy dường như vĩnh viễn chẳng có chủ kiến, lúc nào cũng tỏ vẻ có lỗi với ta, cứ như thể ta đã làm gì nàng ấy tổn thương. Ta có thể chịu được một hai lần, nhưng không thể nhẫn nhịn mãi như thế. Nàng ấy chẳng chịu khôn lớn chút nào, ta thấy rất mệt mỏi. Còn nàng thì khác, nàng gan dạ quyết đoán, lúc nào cũng đầy nhiệt huyết, lại vô cùng thông minh, mọi rắc rối nàng đều giải quyết được. Khi ra ngoài giao lưu, người ta đều dẫn theo chính thất, còn ta lại dẫn theo thiết thất, thật chẳng ra thể thống gì. Trước đây ta nghĩ quá thiếu chu toàn, xem mọi chuyện quá đơn giản, tưởng chỉ cần nhiệt huyết là vượt được mọi gian nan. Nhưng kỳ thực đâu phải vậy. Phụ mẫu nhìn thấu hơn ta, họ đã sớm liệu trước mọi việc, nên mới chọn nàng làm thê tử của ta. Trước kia đúng là ta đã lầm, đã không đối đãi công bằng với nàng, đẩy nàng ra thật xa. Giờ hối hận cũng không kịp nữa. Tố Di, xin cho ta một cơ hội, chúng ta bắt đầu lại, chúng ta tổ chức lại hôn lễ. Lần này ta sẽ tự tay vén khăn voan đỏ, bù lại rượu giao bôi, sẽ để nàng quang minh chính đại làm phu nhân của ta. Ta sẽ dẫn nàng ra ngoài, để tất cả mọi người đều biết, nàng mới chính là thê tử của ta. Trước kia có rất nhiều dịp, nhất định phải phu thê song hành, nhưng Triệu Doãn Chu hoặc là một mình đơn độc tham dự, những dịp hơi ít nghiêm ngặt hơn thì lại chọn dẫn theo Tống Lan Chân cùng đi. Ta đã bị người ta coi như trò cười. Tống Lan Chân cũng từng đắc ý khoe khoang. Bây giờ hắn nói không chịu nổi lời đàm tiếu nữa, nhưng cố tình những điều đó ta đều đã chịu đựng qua rồi. Nếu như cùng hắn trùng quy vu hảo, vậy những nỗi khổ ta đã chịu trước đây tính là gì? Chẳng lẽ ta sinh ra đã thích tìm khổ để chịu? Ta hất tay hắn ra, lạnh lùng nói: Triệu Doãn Chu, người chưa trưởng thành vẫn luôn là ngươi, không phải ngươi muốn thế nào là được thế ấy.
Ngươi ban đầu đã chọn một con dê, thì đừng mong một ngày con dê đó có thể biến thành sói. Điều đó đối với con dê kia thật bất công. Ta vén rèm, trực tiếp nhảy thẳng xuống. Hắn vội vàng theo ra, nhưng khi vén rèm lên, hắn liền đờ người. Bên cạnh xe ngựa là Tống Lan Chân, mặt đầm đìa nước. Cô ta đã đến từ rất sớm. Lần đầu ta định xuống xe, vừa vén một góc rèm lên, ta đã phát hiện ra tà váy của cô ta. Bởi vậy mới chờ Triệu Doãn Chu nói hết lời. Giờ hãy để hắn đi giải thích với Tống Lan Chân vậy. Ta sải bước rời đi, sau lưng vang lên tiếng thét của Tống Lan Chân. Ta thật là ngốc, kẻ hạ thấp ta là Triệu Doãn Chu, vậy mà ta lại chúc Lý Tố Nghi, ngươi lại đắc ý cái gì? Ngươi tưởng Triệu Doãn Chu thực lòng cho rằng ngươi xuất chúng ư? Ha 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 ha. Trước đây hắn từng nói với ta, ngươi tham lam quyền thế, trong mắt chỉ nhìn thấy tiền tài. Hắn bảo ngươi nữ giả nam trang, làm bại hoại phong hóa, suýt nữa thì đến tận cha mẹ mà kiện ngươi. Là ta đã ngăn lại giúp ngươi. Hắn chán ghét ngươi vô mắt cùng, không coi ai ra gì, còn thích tranh cường hơn cả nam nhân. Nói rằng loại nữ nhân như ngươi, nếu không có cha mẹ hắn ưng ý, thì căn bản sẽ chẳng ai thèm lấy. Cô ta bị Triệu Doãn Chu bịt miệng, cô ta liều mạng giãy giụa, cố bẻ tay hắn ta ra, không bẻ được hắn bèn cắn. Mu bàn tay Triệu Doãn Chu bị cắn rách, hắn bị đau, tay dùng lực mạnh hơn một chút. Tống Lan Chân trực tiếp bị hất ngã xuống đất. Cô ta ban đầu sững sờ không dám tin, sau đó ôm chặt bụng, trán không đầy một lát đã toát mồ hôi hạt đậu. Bụng ta đau quá. Dưới váy không ngừng chảy ra máu, lần này không phải là thứ máu tanh hôi của gà chết, mà là máu người đặc sệt. Triệu Doãn Chu sợ hãi tột độ, hắn ôm chặt Tống Lan Chân, lớn tiếng gọi đại phu. Tống Lan Chân thần sắc hoảng hốt, tựa hồ hoàn toàn không biết mình mang thai, nước mắt từ khóe mắt từng giọt rơi xuống. Ta sai người đi gọi lang trung, lại đích thân chạy đi mời danh y. Lần này Tống Lan Chân thật sự sảy thai. Ta nhận ra sự xa cách của Triệu Doãn Chu, nghĩ đủ mọi cách để dỗ dành Triệu Doãn Chu vui, nhưng những chiêu trước kia hữu dụng, nay đều vô hiệu. Trái lại là Triệu Doãn Chu, số lần ngóng về phía viện của ta nhiều hơn. Cô ta hoảng loạn, căn bản không phát hiện cơ thể mình khác thường. Cô ta khi thì khóc cho số mình khổ, khi thì oán Triệu Doãn Chu vô tình, khi thì nghiến răng hận ta. Nhưng đã có bài học từ trước rồi, cũng không dám làm bậy nữa. Ta nghĩ đây có lẽ là nỗi bi ai của nữ tử phong trần. Họ từ nhỏ đã bị người ta dạy để hầu hạ nam nhân, coi nam nhân như trời. Trong xương tủy đã thấy mình thấp kém nam nhân một bậc, nhưng vẫn có lòng muốn trèo cao. Vì thế, không đi trách tội kẻ bắt nạt mình, chỉ biết oán người khác sao chiếm được niềm vui của lão gia. Dựa vào đâu mà chiếm được người đó ấy? Lại không phải là liều mạng muốn hạ gục hết đối thủ này đến đối thủ khác, nhưng đến khi thực sự chiếm được niềm vui của chủ tử, sẽ phát hiện ra âm ý nửa ngày, bản thân chẳng qua là một món đồ chơi thôi, lúc đó mới thực sự rơi vào hố lửa. Lần này ta vẫn đợi ở ngoài cửa. Công công và bà công công trừng mắt nhìn ta. Bà thế mà tát ta một cái. Lần này ngươi lại có gì hay để nói đây? Bà hai mắt ngấn lệ, là thực sự vì đứa con không giữ được. Ta che mặt lại, ánh mắt lạnh lùng nhìn tứ đinh Triệu Doãn Chu. Đây đều là nghiệt do ngươi gây ra. Triệu Doãn Chu ngây người ra, vội vàng nói với bà, nương, là con đẩy Lan Chan. Thì đã làm sao? Mẹ chồng mắng nhiếc thậm tệ, cưới nó về nhà, chính là để hầu hạ nam nhân, nối dõi tông đường. Thế mà nó đã không đẻ được con, lại không dung nạp thiết thất, cứ như thể thanh cao lắm. Đã thanh cao như vậy, thì đừng lấy chồng nữa. Lấy chồng vốn là phải chịu ấm ức. Bà đi coi thử. Tống Lan Chân lại náo một trận, khóc, suốt ngày chỉ biết khóc. Thân phận mình ra sao không tự biết à? Nhà đàng hoàng nào lại cưới nữ tử phong trần về làm chính thất? Chỉ có ngươi không nhận rõ tình hình, tưởng được nam nhân yêu chiều là có thể lật trời. Giờ ngươi lật lên trời chưa? Đừng quên, ngươi chẳng qua chỉ là con heo nuôi trong chuồng. Heo dù có bay lên trời, sớm muộn cũng bị ngã chết. Đều tại ngươi đáng đời. Ngươi chỉ cần an phận sinh một đứa con, đừng tham lam tình ái. Triệu gia cũng không đến, nhà họ Triệu chưa đến nỗi không dung nạp được ngươi, ngươi còn làm loạn nữa, thì nên cút sớm cho ta nhờ. Tiếng khóc của Tống Lan Chân nhỏ đi nhiều. Sau một ngày gà bay chó chạy, lại là sự tĩnh lặng như tờ, người hầu đi lại đều nhẹ bước, chỉ sợ động tĩnh quá lớn làm kinh động đông gia mà bị trách phạt. Đêm khuya, Triệu Doãn Chu mặt mũi đầy mỏi mệt đến ngoài cửa viện của ta, hắn nhìn mặt ta mà nói, thật có lỗi. Ta thong thả bước đến trước mặt hắn, giơ tay tát mạnh vào mặt hắn một cái, rồi mới chậm rãi nói không hề gì. Cái tát này quả thực nặng, đánh đến nỗi tóc hắn rối tung, mặt cũng ngoảnh hẳn sang một bên. Hắn nhìn chằm chằm xuống, ánh mắt bi thương hiu hắt. Những lời Lan Chân nói đều không phải thật, là ta nói ngoài miệng không đúng lòng mình, là ta không dám đối diện với tâm ý mình. Rõ ràng bị nàng làm cho mê mẩn, lại cứ cố chấp không dám thừa nhận. Kỳ thực từ lúc ấy ta đã bắt đầu chú ý đến nàng rồi. Lý Tố Nghi, ta có chút ngốc nghếch khờ khạo. Nàng có thể không? Ta ngắt lời hắn. Triệu Doãn Chu, chúng ta hỏa ly. Hắn cắn nhẹ môi, không lên tiếng, chỉ vành mắt đỏ hoe. 3 năm trôi qua, hắn vẫn là vị công tử phong lưu tiêu sái, nhà giàu sang. Lúc mới biết mình sẽ gả cho Triệu Doãn Chu, ta đã từng sững sờ. Ta biết thân phận ta thấp hèn, trèo cao không nổi, nhưng cha mẹ vui mừng bảo ta là chính nhà họ Triệu đích thân đến cửa cầu hôn. Họ coi trọng dung mạo và tài hoa của ta. Từ nhỏ đã biết cha mẹ thiên vị đại ca. Đại ca cũng chẳng phải người thương yêu muội muội, để sống yên dưới tay họ. Ta đã từng liều mạng, liều cả tính mạng để bản thân trở nên có giá trị, cũng kiếm được ít của cải, lại tốn công trong việc ăn diện, khiến mình trông thật xuất chúng. Ta biết người đời phần nhiều nông cạn, làm gì có nhiều thời gian rảnh để tìm hiểu cặn kẽ một người. Cái đầu tiên họ nhìn thấy chính là dung mạo. Qua thêm vài lần tiếp xúc, mới có thể hiểu thấu đôi chút tính tình của người đó. Ta làm tốt 2 điều ấy, khiến cha mẹ nở mày nở mặt, ngay cả đại ca cũng bắt đầu khen ta trước mặt bạn đồng môn.
Khi được người ta khen có cô muội muội xinh đẹp, huynh ấy cũng vui lắm. Ta có nghe qua đôi chút về danh tiếng của Triệu Doãn Chu, nhưng chẳng được rõ ràng, cũng không có người quen nào có thể hỏi han tường tận. Ta còn tưởng nhà họ để mắt đến ta, hóa ra đều là công lao nỗ lực của bản thân ta. Từng mơ mộng được cùng Triệu Doãn Chu cử án tỉ mỉ, cũng mong có một mái ấm thực sự. Sinh cho hắn một trai một gái. Ta chắc chắn sẽ không như cha mẹ mình chỉ biết thiên vị ca ca, ta nhất định sẽ cho con gái được sống cuộc đời tốt đẹp mà ta chưa từng được. Không phải định bợ bất kỳ ai, chỉ cần tồn tại cũng khiến mọi người yêu mến, nhưng tất cả mộng đẹp đều vỡ nát trong ngày thành hôn. Những ngày sau đó, ta đều nghĩ rằng con người phải dựa vào chính mình, trông cậy cha mẹ. Trong lòng cha mẹ phần nhiều chỉ có đại ca. Trông cậy phu quân rồi sẽ có niềm vui mới. Trông cậy công bà chỉ biết tính toán cho cốt nhục nhà mình, con cái người ngoài vốn dĩ chẳng thể bước vào lòng họ, đó là thiên tính, ta không thể chống lại thiên tính, ta cũng không thể trách họ bất công. Điều ta có thể trông cậy chỉ có chính mình. Triệu Doãn Chu còn tưởng 3 năm qua, hắn đang dần hiểu ta, nào ngờ 3 năm này ta đang từng chút nhìn thấu thực tế mà dần xa cách bọn họ. Thực tế chẳng khác gì ta nghĩ, và lại ta cũng đã tích đủ vốn liếng để rời đi. Đôi khi ta còn thấy mừng, hắn đã giáng cho ta một cú như trời giáng ngay đêm tân hôn, khiến ta sớm tâm như tro tàn. Nếu không hẳn ta vẫn còn lạc lối trong tình ái, trong hậu viện của hắn, càng lún càng sâu. Ta nói tiếp, mẹ chồng tuy đánh ta, nhưng ta tuyệt không oán hận bà ấy. Có một câu bà ấy nói chẳng sai, nếu ta mang đầy ngạo khí, vốn dĩ không nên xuất giá, bởi lấy chồng là phải chịu uất ức. Bà ấy thật không nói sai, ta quả thực không hợp với Triệu gia. Ngươi muốn cũng chẳng phải phu nhân như ta. Nếu ngươi còn chút lương tâm, hãy ký vào hòa ly thư. Nếu ngươi cứ khăng khăng dây dưa, chỉ e lưỡng bại câu thương. Triệu Doãn Chu run rẩy nhận lấy tờ hòa ly thư. Ta dẫn hắn vào phòng, trao bút lông cho hắn xem. Hắn run run cầm bút ký vào hòa ly thư, rồi ném bút xuống mặt bàn. Cây bút lăn lông lốc mấy vòng, để lại trên bàn những vết mực đen. Cảnh tượng giống y như 3 năm trước khi hắn ký hôn thư. Thoát cái đã 3 năm, tựa như một giấc mộng. Tất cả đều uổng phí. Hắn nói nàng đã giải thoát rồi. Ta gấp lại tờ hòa ly thư, định sáng sớm mai sai người đi báo quan phủ. Trước lúc rời đi hắn uất ức hỏi, nàng có hận ta không? Ta thản nhiên đáp, không hận. Triệu đại công tử, ta thật hâm mộ ngươi, lớn tuổi như vậy mà chỉ lo chuyện tình ái. Còn ta phải ưu sầu nhiều thứ hơn, phải lo sinh tồn, lo kế sinh nhai, lo 3 bữa cơm mỗi ngày, tiền đâu sau này bày ngay trước mắt. Từ nhỏ đã là cuộc chiến sinh tồn, chẳng có ai liều mạng chống đỡ cho ta, ta chỉ có thể dựa vào chính mình. Hắn lại hoàn toàn khác, gia thế tốt đến vậy, gia sản nhiều đến vậy, được sủng ái đến vậy, có thể nằm trong ổ vàng ổ bạc hưởng thụ phong lưu bất tận. Than trăng sáng treo cao, hết lần này đến lần khác ta không được, chỉ đành nhận mệnh. Có được yêu thương là ta may mắn, không có yêu thương là số ta khổ. Tình ái vốn chẳng phải thứ quan trọng nhất trong đời ta, sống mới là quan trọng. Hắn hỏi ta có hận hắn không? Căn bản hận chẳng nổi, hắn chỉ là một khách qua đường trong đời ta. Ta sẽ tất bật lo cuộc sống của mình, bỏ mặc nỗi chẳng thương yêu của cha mẹ, cùng mối tân hoan của phu quân ném hết ra sau đầu. Ta cứ thẳng bước về phía trước, không ngoảnh đầu. Sau khi hòa ly, ta dọn ra khỏi Triệu gia, công bà không tiễn. Triệu Doãn Chu xây dựng chưa tỉnh, ta mua một gian viện nhỏ, sai bảo nha hoàn lão ma tử thu xếp hành lý gọn gàng, chuyển hết dọn hết qua đó. Lại là Tống Lan chăn đến tiễn ta. Cú ngã ấy thật thê thảm. Cô ta thân thể cực kỳ suy nhược, sắc mặt vàng vọt như rác, rõ ràng là ngày nắng đẹp đầu hạ. Cô ta lại khoác chiếc áo choàng, được nha hoàn dìu đỡ, vẫn gầy yếu mong manh. Cô ta hé miệng định nói điều gì, ta quay mặt đi, chẳng thèm nhìn. Ta khá thương cô ta, người đáng thương trên đời nhiều vô kể. Sự đáng thương của cô ta đâu phải do ta gây ra, cô ta đắc tội với ta đã trả thù xong, ân oán giữa ta và cô ta coi như hết. Nếu cô ta chịu nghe lời mẹ Triệu Doãn Chu hôm đó, có lẽ ở Triệu gia vẫn còn chỗ cho cô ta. Nếu cô ta cố chấp không hối cải, sớm muộn sẽ tự đẩy mình vào đường cùng. Ta không có độ lượng lớn như vậy để nuông chiều kẻ 3 phen 7 lượt chọc giận ta, cũng chẳng có lòng tốt đi khuyên giải cô ta. Mỗi người đều tự bước lên con đường số phận của mình, không ai ngoại lệ. Sau khi rời khỏi Triệu gia, ta lập nữ hộ, rồi tiếp tục trông coi việc buôn bán của cha mẹ từng khuyên ta về nhà mẹ đẻ tái giá, họ cam đoan có thể gả ta cho người tốt hơn. Ta mời họ vào nhà, mỉm cười khép cửa, rồi vỗ tay. Từ mọi ngóc ngách trong sân ló ra mười mấy người già trẻ nam nữ, ai nấy đều vạm vỡ cường tráng, tên nào cực kỳ hung hãn, ánh mắt dữ tợn nhìn cha mẹ ta chằm chằm. Cha mẹ ta mặt mày tái xanh. Ta mời họ ngồi xuống ghế đá giữa sân, tự tay rót trà dâng nước. Ta biết cha mẹ gọi ta về, chẳng phải thực lòng thương xót ta, chẳng qua là muốn gả ta lần nữa, kiếm thêm chút tiền xính lễ. Nhà khác cũng đối xử với con gái như vậy, ta không trách các người nghĩ thế, chỉ là ta đã từng xuất giá một lần, hiểu thấu cảnh sống trong hậu trạch nhà người ta phải nhìn sắc mặt mà kiếm sống qua ngày thật khổ sở. Các người nên sớm từ bỏ ý định ấy đi, ta nhất quyết sẽ không theo các người về. Nếu các người dùng vũ lực, đại ca ta có mấy cái chân? Ta bấm đốt ngón tay, tính thử. 1, 2, 3, đại ca ta hẳn là có 3 cái chân nhỉ? Có thể đánh gãy 3 lần đấy. Cha mẹ giận dữ đập bàn đứng dậy. Ngươi dám đại nghịch bất đạo? Ta đứng lên, lạnh lùng nhìn họ. Triều đình đã có luật cho phụ nữ hòa ly, việc hôn giá do tự mình quyết định, cha mẹ ruột cũng không thể làm chủ. Các người nếu biết an phận, ta nguyện ý dưỡng già đưa tiễn các người, nhưng các người cứ một mực tới cùng. Vậy ta liền bán sạch cửa hàng, đập gãy 3 cái chân của đại ca ta, rồi cao chạy xa bay, khiến các người cả đời tìm chẳng thấy. Cha mẹ đau lòng thất vọng mà đi, trong dạ họ khó chịu, họ thực lòng nghĩ ta đáng lẽ phải tái giá lần nữa. Họ tức giận, nữ như nhà người ta ngoan thuận như thế, cơ sao ta lại chẳng nghe lời? Nhưng ta nghĩ chính vì ta không thuận theo, mới có thể khiến cuộc sống nhỏ nhoi trở nên. Ta ngẫm rằng từ nay về sau phải làm ngược lời họ. Họ bảo ta lấy chồng, vậy ta nhất quyết không gả. Họ bảo ta giao hảo với ai, ta liền biết kẻ ấy nên tránh cho xa. Họ mà khe nhà ai tốt, ta liền biết đó là một hố lửa lớn. Thế này làm sao bảo là không nghe lời được? Sau này ta tự mình trông nom cửa tiệm, có kẻ đến mai mối,
Ta thẳng thừng lắc đầu, than thở mình bị tình làm tổn thương sâu sắc, chẳng muốn tái giá. Người ngoài khen ta trung tình. Lời ấy lọt vào tai Triệu Doãn Chu. Có lẽ để bụng cho là thật, từng đến ngoài cửa tiệm ta nhìn, chỉ liếc một cái nụ cười chân thật trên mặt ta, hắn liền hiểu thảy đều là chuyện cười, hắn liền hiểu chạm phải ánh mắt của ta, hắn liền ba chân bốn cẳng bỏ chạy. Đó là nỗi xấu hổ vì đáng lẽ mình không nên xuất hiện ở đây. Ta thấy thật đáng cười. Sau đó Triệu Mẫu lại tìm cho Triệu Doãn Chu một mối hôn sự. Ban đầu hắn sống chết không chịu, Triệu Mẫu đại khái cũng nhìn ra trong lòng hắn muốn chính là ta. Lần này bà không chiều theo hắn nữa, mà thẳng tay tát vào mặt Triệu Doãn Chu một cái thật đau. Lúc trước lao công khổ tứ chọn Lý Tố Nghi, con tưởng ta là tùy tiện chọn sao? Ta chính là vừa ý tính tình của con bé đó, mới chống đỡ được gia đình đại trạch. Vậy mà con thì hay rồi, lại làm người ta tức giận bỏ đi. Bây giờ nào còn đến lượt con kén cá chọn canh. Nếu không phải gia cảnh còn khá, con tưởng con có cô nương nhà lành nào muốn gả cho con sao? Triệu Doãn Chu liền ỉu xìu, hắn cầu xin lão nương cho kỳ hạn 3 năm, nói là 3 năm sau mới suy tính chuyện thành ra. Hắn chuyên tâm đọc sánh, muốn thi lấy công danh, hắn muốn đợi hắn gây dựng được chút danh tiếng, rồi mới đến cưới Lý Tố Nghi. Khi đó ta đã triệt để cải hối, Lý Tố Nghi sẽ tha thứ cho ta, chúng ta sau cùng lại nối duyên xưa. Hắn từng kể, hắn từng nhắc chuyện này, những lời ấy quanh co lọt vào tai ta, còn ta chỉ mím môi cười, chẳng hề để tâm, bởi ta tuyệt đối sẽ không chờ hắn. Nếu gặp được người hợp ý, có lẽ sẽ chiếu tế, nếu thực không có ai thích hợp, cũng chẳng ngại trải qua một mối lộ thủy tình duyên, nhưng ta sẽ không nói chỉ làm. Kẻ thực sự tàn nhẫn, trước khi hành sự tuyệt đối không rêu rao khắp nơi. Còn Tống Lan Chân cũng chẳng chờ hắn. Cô ta đại khái đã nhìn thấu, Triệu Doãn Chu chẳng thể nương dựa, công bà cũng chẳng thể cậy nhờ, cô ta chỉ có thể sinh con mới mong có chỗ đứng nơi hậu viện. Nhưng Triệu Doãn Chu đã sớm chán ghét nàng, căn bản không đụng đến cô ta. Cô ta tính toán ngày tháng ngâm hạ dược Triệu Doãn Chu, mà mang thai. Triệu Doãn Chu trải qua biến cố này, tâm thái suýt tan vỡ. Hắn sinh ra một nỗi niềm rằng rất nhiều thứ đã sớm trượt khỏi quỹ đạo. Phảng phất vô số sự tình trên đời, hắn đã không tài nào khống chế được nữa. 3 năm sau, quả nhiên hắn danh lạc tôn sơn. Lần này Triệu Mẫu chẳng hề dung túng, cưới cho hắn một cô nương cay nghiệt. Cô nương ấy chẳng cầu tình cảm, chỉ muốn vinh hoa phú quý. Triệu Doãn Chu thảm thương phát hiện, bản thân biến thành một cỗ máy sinh con. Sau khi tân phu nhân của hắn hạ sinh hài tử, ngay cả liếc nhìn cũng không thèm nhìn hắn, hắn trở thành kẻ bị vạn người trong nhà này, đến cả chó cũng tránh né coi. Thế nhưng rõ ràng cách đây chưa được mấy năm, hắn vẫn còn là vị công tử phong lưu được mọi người tán dương, vô số nữ tử đều muốn gả cho hắn. Vận mệnh từ khi hắn nhận lấy nàng phong trần nữ do bằng hữu tặng, liền trượt khỏi quỹ đạo. Chỉ là khi đó chính hắn không hề hay biết. Có một ngày hắn nhàn rỗi dạo bước đến tiệm của ta, mà có một vị tiểu lang quân đang đỏ mặt, nói muốn xem tướng tay cho ta. Ta đưa tay ra cho hắn ấy xem. Hắn ấy cẩn thận đón lấy bàn tay ta, những ngón tay lạnh băng nhẹ lướt qua lòng bàn tay ta, tựa như một chiếc lông vũ khẩy nhẹ vào dây lòng ta. Ta khẽ mỉm cười một tiếng, khoảnh khắc ngước mắt đụng phải Triệu Doãn Chu, ánh mắt chạm nhau, hắn luống cuống né tránh ánh mắt ta, còn ta chẳng qua chỉ khẽ cười một tiếng, rồi chuyên tâm lắng nghe tiểu lang quân nói chuyện, ngoảnh đầu trông về chốn tiêu điều xưa cũ. Đã chẳng có mưa gió, cũng chẳng có ngày tạnh giáo,